Hôm nay, nhờ tôi xin kể một câu chuyện hoàn toàn mới, mở ra một vũ trụ khác biệt trong truyền thuyết dân gian Việt Nam. Câu chuyện bạn sắp xem là hư cấu, được sáng tạo dựa trên thần thoại Việt Nam. Một số hình ảnh có thể không phù hợp với tất cả khán giả, cần cân nhắc trước khi xem. Giữa tầng sâu tăm tối, đại dương vẫn thở. Những mảnh giáp rỉ sét trôi lơ lửng như ký ức của một vương triều đã chết. Dưới đáy vực thẳm, một cung điện đá khổng lồ chìm trong cát lạnh. Những pho tượng gãy vụn nhìn về khoảng không, nơi ánh sáng không bao giờ chạm tới. Trên ngai san hô mục nát, Thủy Tinh ngồi bất động, mắt khép, thân vỡ nát như bị chính biển cả giam cầm suốt ngàn năm dài. Một tia sáng lóe lên, khẽ xuyên qua khe san hô. Đôi mắt hắn mở ra, ánh nhìn lạnh như thép và cơn thịnh nộ bắt đầu trở lại. Từ lòng biển vang lên tiếng gầm mơ hồ, âm thanh của thứ gì đó cổ xưa đang thức dậy, một linh hồn bị lãng quên giữa bóng tối vô tận. Thủy Tinh giơ cao đinh ba, dòng nước xung quanh xoáy tròn dữ dội, mọi thứ trong đại dương như quỳ xuống trước hắn. Giữa xoáy nước, một khối san hô đen khổng lồ trồi lên, khắc đầy phù văn cổ Việt. Hắn nhận ra nơi đó giam giữ một linh hồn tà ác. Đột nhiên nó nứt ra, tà khí lan tỏa hòa lẫn trong đại dương. Một thứ quỷ dị dần được hé lộ. Một quả trứng đen giống như viên ngọc xuất hiện. Từ trong quả trứng có thể cảm nhận được nhịp đập của sự sống. Bỗng hai con mắt đỏ rực mở ra. Thủy Tinh cầm quả trứng lên, một cảm giác như rắn độc bò trên da thịt. Ngươi gọi ta dậy. Quả trứng phát sáng âm ỉ như đang thì thầm với Thủy Tinh. Ánh mắt hắn đột nhiên thay đổi, nở ra một nụ cười quỷ dị. Thủy Tinh đưa quả trứng lên. Một luồng sáng như tia điện truyền vào quả trứng, được nhanh chóng hấp thụ hết. Hắn tiếp tục truyền thêm năng lượng vào. Một làn khí chết chóc lan ra, uốn lượn như khói mực, nhuốm đen cả không gian xung quanh. Vực sâu rung nhẹ, đá rơi, mặt biển cao hơn, sóng lan đi hàng trăm dặm, như biển cả cũng nhận ra sự trỗi dậy của vị thần. Nhưng chừng đó là chưa đủ để hồi sinh con quái vật đáng sợ này. Hắn quyết định. Ta sẽ nâng biển lên. Một cột sáng lam phóng thẳng lên trời, xuyên qua mặt biển, đánh thức những đám mây đang ngủ yên trên cao. Trên mặt nước, sóng nổi dữ dội, cá chết nổi trắng bờ, mây đen kéo kín trời, như thể đại dương đang hấp hối trước khi nổi giận. Hãy sống dậy đi, và cùng ta thống trị vùng đất này. Thủy Tinh quỳ giữa xoáy nước, giọng trầm vang vọng. Trong dòng nước xoáy, hắn phóng tia sét đến mức cực đại. Linh khí đất trời, sinh vật sống xung quanh đều bị lấy đi. Thời gian cứ thế dần trôi, nguồn linh khí bị cướp đoạt ấy vẫn đang được tích tụ liên tục vào trong phiến đá cổ. Cho đến khi linh khí tràn đầy, phiến đá không thể nạp thêm được nữa, dần dần lớp vỏ cổ xưa bắt đầu nứt vỡ. Quả trứng đen hút cạn linh khí dồi dào trong phiến đá. Nó đã chờ ngày này suốt mấy ngàn năm qua sau khi bị Lạc Long Quân đánh bại. Những vết nứt trên vỏ xuất hiện và nhanh chóng vỡ tan hoàn toàn để lộ ra một lớp tà khí như sương mù. Con quái vật thoát ra. Ngày đó, trước khi bị đánh bại, một phần tàn khí của nó còn sót lại đã nương nhờ thực vật dưới đáy biển sâu để tìm cơ hội sống sót. Nước chuyển màu chậm rãi, từ lam sang tím rồi đen đặc. Cá chết tảo úa, biển hóa thành mồ chôn của chính mình. Trên mặt biển, mưa lớn bắt đầu trút xuống, sấm rền, gió hú. Thiên nhiên run rẩy như cảm nhận cơn thịnh nộ đang trở lại. Một người dân làng chợt nhìn thấy ánh sáng xanh từ phía xa, hốt hoảng chạy đi báo cho mọi người. Ngư dân vừa chạy vừa khấn. Cầu xin thần núi hãy hiện diện để bảo vệ người dân. Rồi tiếp tục nhìn xung quanh bờ biển để tìm người gặp nạn. Đến khi quay về, trước mặt ông là một cơn lốc xoáy khổng lồ, mây đen xám xịt bao trùm cả bầu trời, đang tiến vào đất liền. Hình bóng Thủy Tinh hiện lên, sừng sững giữa giông tố. Hắn dùng phép thần hô phong hoán vũ, mặt biển rung lắc mạnh mẽ, sóng thần dâng cao. Bầu trời tối sầm, mây đen cuộn lại, tạo thành những cơn lốc dữ dội tiến thẳng vào đất liền. Trên đỉnh núi Tản Viên, sương sớm vẫn vờn quanh như khói mộng, bình minh dịu vàng, nhưng trong lòng đất, một nhịp đập lạ bắt đầu vang lên. Sơn Tinh cúi xuống, đặt tay lên nền đất lạnh, mặt đất run nhẹ như linh hồn núi đang kêu cứu. Dưới chân núi, nước sông dâng cao, dân làng la hét, ruộng nứt, trâu bò bỏ chạy. Dâng núi lên! Từ trên cao, Sơn Tinh giang tay, đá mọc lên thành bờ kè, chặn đứng dòng lũ. Cách đó không xa,
Một cậu bé bị nước cuốn đi cũng được vị thần cứu giúp. Sấm nổ, ánh chớp rạch ngang trời từ hướng biển. Sơn Tinh khẽ ngẩng đầu, ánh mắt trầm ngâm. Cơn bão này có vấn đề. Đôi mắt Sơn Tinh phản chiếu những con sóng xa xăm. Anh dựng lên cột đá khắc văn cổ. Ánh sáng phát ra từ những dòng chữ run rẩy. Núi Linh đáp lại lời gọi của thần. Trên mặt trụ, hình bóng biển sâu hiện ra, đôi mắt đỏ rực của thủy tinh. Hắn đang làm phép khiến trời đất đảo lộn. Thủy tinh, thực sự là hắn làm sao? Gió thổi ngược hướng, cát bay mù mịt, trời đất mờ đi trong làn mưa xám. Đại chiến giữa núi và biển sắp bắt đầu. Sơn Tinh vẽ ấn khí trên không, từng dãy đá trồi lên quanh sườn núi, tạo thành những bậc thang giúp người dân di chuyển lên trên cao. Dưới chân núi, người truyền tay bao đất, không ai bỏ chạy, họ cùng dựng đê, giúp đỡ lẫn nhau trong tiếng sấm gào. Trong khoảnh khắc thiên tai lũ lụt ấy, tình yêu thương giữa con người với con người, giữa gia đình, bạn bè ngày càng mãnh liệt hơn. Nước vỡ bờ, sóng bùn đen như quái thú lao xuống làng, đất trời hỏa là một trong cơn cuồng nộ. Sơn Tinh quát lớn, giáng tay xuống đất, mặt đất nứt ra, dòng nước tách đôi, ngoằn ngoèo chảy vòng quanh bản làng, tạo đường mới cho người dân. Mưa bão, lụt lội triền miên cũng không ngăn cản được tinh thần đấu tranh, vượt khó khăn của mọi người. Sơn Tinh mở đĩa đá cổ, kim chỉ thẳng đứng lóe sáng. Một tia sét đánh xuống, phản chiếu trong mắt Sơn Tinh. Ánh nhìn của anh như lưỡi dao cắm vào giông tố. Anh gọi gió, dựng mái vòm vô hình che chở bản làng. Mưa đổ, gió gào, nhưng bên trong chỉ còn hơi thở yên bình của con người. Từ các làng xa, tin truyền đến, ruộng sụp, rừng đổ, nước cuốn nhà cửa, thiên hạ run sợ, lòng người chao đảo. Trên đỉnh cao, Sơn Tinh thổi tiếng sừng đồng. Âm thanh ấy xuyên mây, gọi dậy linh hồn của núi non nước Việt. Trên khắp dãy núi, các bia đá cổ đồng loạt phát sáng. Ánh sáng chiếu lên trời tạo thành một màn chắn vĩ đại. Làm phép xong, Sơn Tinh nhìn dân làng, thở dài, lo lắng. Không biết có thể cầm cự được bao lâu. Tiếng trống gọi dân vang lên. Người mang lương, người dựng trại, tất cả chung sức để hướng tới ngày mai tốt đẹp hơn. Sơn Tinh tặng đứa trẻ một mảnh đá khắc vân núi. Ánh sáng nhẹ trên tay thật ấm cúng, mang lại niềm hy vọng cho mọi người. Vị thần cắm cờ long chấn, biểu tượng của tinh thần bất khuất. Lá cờ rực sáng giữa bão, giúp mọi người trong kết giới bớt lạnh hơn. Sơn Tinh tiếp tục đi đến những khu vực xa hơn. Vị thần kiểm tra xung quanh, khuôn mặt bần thần, không ngờ sức mạnh của thủy tinh lần này đáng sợ như vậy. Mưa như chút bạc, sấm nổ liên hồi. Một luồng linh khí bất thường thổi từ phương đông. Sơn Tinh cảm nhận được sự nguy hiểm đang cận kề. Vị thần triệu hồi đại bàng, nhắn nhủ vài câu. Nó nghe lời chủ nhân liền vút bay thẳng lên trời cao. Sơn Tinh cảm nhận dòng linh khí đảo chiều. Gió không còn mang hơi núi mà lạnh buốt như đến từ lòng biển sâu. Anh lao vút qua tầng mây, xuyên qua sấm sét. Trên bầu trời rách toạc, ánh lam cuộn quanh người. Một vị thần đang lao về nơi hỗn loạn. Dưới thung lũng, một cơn lốc khổng lồ trồi lên như quái thú. Sơn Tinh đáp xuống tâm bão, vận phép chống lại sức gió dữ dội đang nuốt cả đất trời. Ở bên dưới, dân làng gào thét trong cơn gió lốc, tiếng trẻ con hòa lẫn vào âm thanh kinh hoàng của thiên nhiên nổi giận. Cột xoáy xé toạc mái nhà, người nắm tay người chạy về phía màn chắn phép của Sơn Tinh. Vài người không kịp thoát bị hút vào giữa tâm bão. Sơn Tinh vung tay tạo chiều gió đối nghịch, kéo lại người dân bị cuốn bay đi trở lại mặt đất. Vị thần kết ấn, luồng gió phép tỏa ra, cơn lốc tan biến trong không khí. Giữa tầng mây tan, Sơn Tinh nhìn về phía biển. Ánh mắt anh phản chiếu hàng chục cơn lốc khác đang tiến vào đất liền như đoàn quân bóng tối. Trên bờ biển xa, dân làng tiếp tục chạy. Một đợt bão mới ập đến, xoáy gió bốc người lên trời cao. Tiếng kêu cứu hòa lẫn tiếng gió hú, tuyệt vọng. Bất ngờ một ánh sáng đỏ rực từ trên trời lao xuống, tiếng ngựa hí lên, đó là Phù Đổng Thiên Vương. Thiên Vương dùng côn phép đỡ lấy người dân. Cách đó không xa, Trừ Đạo Tổ làm phép kịp thời đỡ lấy mọi người an toàn xuống đất liền. Đất của núi, lửa của trời, nước của sông, ba linh hồn Việt đã đề tựu. Và phía trước là cơn bão của định mệnh. Chạy đi, nhanh lên. Lũ kéo đến như muốn nuốt cả bầu trời,
dân làng hoảng loạn đi tìm chỗ trú thân. Giữa cơn bão, một ngọn lửa từ trời giáng xuống. Ngựa sắt bừng cháy, Phù Đồng Thiên Vương trở lại cưỡi lửa trên gió, xé toạc mây đen. Trừ Đạo Tổ cũng bay tới, vung gậy thần giữa lũ dữ, dựng tấm khiên nước bảo vệ dân lành. Trên đỉnh núi, Sơn Tinh đáp xuống giữa bão. Mỗi bước chân của anh là một nhịp đất rung, mỗi hơi thở là gió dậy từ lòng trời. Dưới biển sâu, ánh lam rực lên, thủy tinh, chúa tể của sóng, mang theo thù hận của biển cả mà trỗi dậy. Hai vị thần nhìn nhau qua tường mưa sấm, núi và biển, hai thế giới, hai linh hồn gặp lại trong ánh chớp định mệnh. Một cú đánh của đất, một đợt chiều của nước, cả bầu trời run lên. Thần đối thần, không còn lối thoát. Sơn Tinh, thân đầy thương tích, ngồi sụp xuống. Phù Đồng Thiên Vương cùng Trừ Đạo Tổ đi tới. Sau khi đưa người dân đến nơi an toàn, cả ba hợp thành một đường sáng rực xuyên qua giông tố. Từ lòng đại dương, thủy tinh gầm vang lời nguyền cũ. Sóng tách, bầy thủy quái khổng lồ trồi lên thân vảy san hô, răng sắc như đá vỡ. Mặt biển biến thành chiến trường. Sơn Tinh gọi đá hóa quân, triệu hồi muông thú. Sư tử gầm, hổ gao, voi giống. Muông thú của núi lao vào bão nước, ánh mắt rực sáng như mang linh hồn đất Việt.
Từ trên trời, ánh lửa cổ xưa lại bừng lên. Người anh hùng của đất Việt, Phù Đổng Thiên Vương, cưỡi ngựa sắt giữa mây bão, mang ngọn lửa trời giáng xuống biển sâu. Giữa biển khơi nổi giận, một ánh sáng thần xuất hiện, Trừ Đạo Tổ, linh hồn của sông Hồng, người giữ cân bằng giữa đất và nước. Vị thần đứng giữa tầng mây, tay cầm gậy thần, gọi tên phép cổ, phong ấn mở ra, từng dòng phù chú tạo thành lưới thần giăng xuống biển. Một gậy giáng xuống, biển tách làm đôi. Từ lòng sâu, con thủy quái khổng lồ trỗi dậy, trận chiến bắt đầu. Sơn Tinh ra đòn tối thượng, linh khí đất mẹ bừng sáng, dập tan cơn thịnh nộ của biển sâu, khiến cho thủy tinh trọng thương. Trừ Đạo Tổ bay tới, ánh sáng lam rạch ngang sấm sét, phép cổ nghìn năm va chạm với quyền năng của biển sâu. Trong khoảnh khắc đối phương sơ hở, vị thần đã trói hắn lại bằng bùa phép. Ba linh hồn Việt hợp làm một, năng lượng của họ kết thành cột sáng khổng lồ, đòn đánh xuyên qua biển cả, đánh trúng thủy tinh, ánh sáng nổ tung, rực rỡ như bình minh của thần thoại. Nhưng dưới đại dương, một kẻ thù cổ xưa sắp trỗi dậy, cuộc chiến vẫn chưa kết thúc. Câu chuyện sắp đi dần đến hồi kết, thủy tinh có thật sự bị đánh bại, con quái vật cổ xưa kia là sinh vật nào? Mọi người đừng quên nhấn like, share và đăng ký kênh để theo dõi tiếp những video sắp tới.